Một thông tin vô cùng hot trong ngày hôm nay, ngày mùng 4 tháng 6 năm 2025, và tôi rất mong tất cả những ai mà yêu thương và kính trọng thầy Minh Tuệ hãy cho tôi một like, một chia sẻ để lan tỏa cái video clip thật rộng ra, để cho tất cả mọi người được biết tới, và tất cả những cái người mà hiện tại vẫn đang bị các đầu kênh lớn, những cái đầu kênh ví dụ như là Phương Nguyễn TV hay là Sông Lam Nghệ An hay là Rách Du Ký hay là Xuân Lam Bộ Hành Lào hay là Đinh Hoàng Nhân và rất nhiều những cái kênh trước đây đã sử dụng những cái hình ảnh của thầy Minh Tuệ để mà xây kinh. Khi mà họ đã có một cái lượng follow cực lớn rồi thì họ bây giờ quay ra hạ thấp uy tín, nói xấu và vu khống cho đoàn thầy Minh Tuệ. Và ngày hôm nay tôi rất mong mọi người hãy chia sẻ giúp tôi cái video clip này nhé. Đây là một cái video clip vô cùng giá trị đối với những người yêu thương và kính trọng thầy Minh Tuệ cho đến thời điểm hiện tại. Vâng, như hôm trước tôi đã đưa lên cho quý vị và các bạn một cái thông tin, đó chính là Phương Nguyễn TV, một người mà sang bên Bồ Đề Đạo Tràng, nơi mà thầy an trú, luôn sử dụng những cái lời nói, những cái hành động giống như một người du côn khi mà anh ta khoác lên trên mình cái chiếc áo hình lá cờ đỏ sao vàng. Thì hôm trước đã bị mời về đồn công an để mà giải quyết về cái vấn đề xô xát liên quan đến việc đánh nhau, liên quan đến việc mà anh ta tác động vật lý đến một người Phật tử người Úc khi mà anh Phật tử này đến cúng dường đoàn thầy Minh Tuệ. Và khi ra phía bên ngoài cái cánh cửa nơi mà xảy ra nhiều sóng gió đó, anh có quay phim và cái YouTuber Phương Nguyễn này ra vô pháp vô thiên hỏi người có phải tên là như thế này, có phải tên là như kia không, và tát người đó. Vâng, và sau khi làm việc với cảnh sát Ấn Độ thì ngày hôm đó đã được một người là bảo lãnh anh ta ra khỏi cái đồn công an đó, nhưng hộ chiếu của anh ta vẫn bị cảnh sát Ấn Độ giữ lại. Và ngày hôm nay thì một kênh của Trung ương Ấn Độ nha, một kênh thông tin chuyên đưa thông tin của Trung ương Ấn Độ đã đưa lên một cái thông tin nói về cái vấn đề này. Và thực sự là sau khi mà xem cái video clip này thì tôi không còn lời gì để nói đối với một con người mà đi sang bên nước bạn mặc cái áo hình lá cờ của Tổ quốc mà lại làm những cái hành động như thế này. Và hiện tại những cái kênh thông tin của Ấn Độ dần dần cũng đang bắt đầu đưa lên những cái thông tin, nói lên những cái mà con người, những cái YouTuber ấy, sang bên đó để mà dựng chuyện, để mà gây rối mất trật tự ở nơi đất nước Ấn Độ. Thì họ cũng đã bắt đầu đưa lên những cái thông tin về những cái kênh YouTuber lớn này rồi nha mọi người. Và mọi người muốn xem cụ thể chi tiết thì mọi người hãy tìm vào xem cái kênh này nhé. Đây là một trong những cái kênh thông tin của Ấn Độ. Vâng, thực sự là phải nói là nhân nào quả nấy. Tất cả những ai mà lăng mạ sử dụng, chửi bới hoặc là cản trở con đường tu tập của thầy Minh Tuệ cũng như các bạn đồng tu thì quý vị và các bạn cũng đã biết được là cái kết quả của họ như thế nào rồi, đúng không ạ? Và dạo gần đây thì tôi cũng đã thấy rất là nhiều những cái thông tin của chị hai của cô Nguyễn Phương Hằng đấy, cũng như là ông Thích Nhật Từ. Thì dạo gần đây tôi thấy có rất là nhiều thông tin là hai người này lên là đấu tố lẫn nhau. Và thực sự là mọi người hỏi là thầy Minh Tuệ đến thế gian để làm gì? Nếu như mà ai mà không khéo suy xét, ai mà không khéo tư duy ấy, thì hãy xem cái video clip này của tôi hoặc là theo dõi cái kênh này của tôi để mọi người biết rõ được là thầy Minh Tuệ đến thế gian để làm gì. Nếu như thầy Minh Tuệ không xuất hiện thì chúng ta không thể biết được tất cả những cái thân công bí sử, những cái mà liên quan đến những cái bí mật, tôi có thể nói là liên quan đến những cái bí mật mà rất là nhiều người đều không biết, liên quan đến những cái việc đi tu hoặc liên quan đến việc làm từ thiện này. Thực sự là tôi cảm thấy là rất là cảm ơn thầy Minh Tuệ đã đến với thế gian để cho tất cả mọi người nhìn ra được những cái điều đó. Vâng, và mời quý vị và các bạn hãy xem cái video clip này. Vâng, xạ thu. Has transpired in the ongoing movement to free the Mahabodhi Mahavyara in Bodh Gaya. Protesters have made several allegations against the Bodh Gaya police, with heavy criticism directed at the police for the arrest and imprisonment of monk Binacharya for allegedly political reasons. On the other hand, a serious incident had come to light at the Mahabodhi Mahavyara itself, where the role of Bodh Gaya police station appears suspicious.
In fact, a case has emerged involving an attack on an Australian citizen of Vietnamese origin who had come to visit the Mahabodhi Mahavihara. A complaint was submitted to the Bodh Gaya police regarding the matter, but they refused to take any action. Tran Phong Tho, also known as Charlie, told us that on May 29, he was mistreated and attacked by a Vietnamese YouTuber named Nguyen Bang Tam. Charlie said the YouTuber punched him in the face, causing injuries to his face and eye. The YouTuber who attacked him runs two YouTube channels named Phong Nguyen TV and Stamp TV. An eyewitness to the incident, Hang, a Singaporean citizen of Vietnamese origin who understands English, told us that when Charlie went to the Bodh Gaya police station on May 31, he was made to sit there for several hours and his passport was taken away by the police. Hang, who accompanied him, also said that her passport was taken by the police and no action was taken on the matter. She added that their passports were held hostage for hours by the Bodh Gaya police without any reason. Charlie told Indus News TV that he had gone to the Bodh Gaya temple for prayer, during which time the Vietnamese YouTuber was roaming outside and without any reason punched him in the face. Charlie stated that this YouTuber has previously mistreated several other people in the similar manner. When no action was taken by Bodh Gaya police station, Hang told Indus News TV that they went to Senior Superintendent of Police SSP of Gaya district, who assured them that action would be taken. When Indus News TV asked Charlie whether he had informed his embassy about the matter, Charlie confirmed that he had notified the Australian embassy and the embassy had contacted the Gaya police. However, Charlie said he has no information yet about the conversation between the Bodh Gaya police and the Australian embassy. We asked him to inform us as soon as he learns more. Charlie also sent Indus News TV a copy of the petition he submitted first to the police station and then to the SSP of Bodh Gaya. In petition, Charlie writes, "We are Buddhists from Vietnam who have come to India, particularly Bodh Gaya, to study and visit Buddhist sites. We observed that more than 15 Vietnamese YouTubers are engaging in illegal activities in India under the guise of tourism. These individuals are attacking tourists, fighting with them, threatening and harassing them. They are tarnishing India's image and putting public safety and law and order at risk. We request that this matter be investigated and appropriate legal action be taken." The victim further wrote that the accused entered India on tourist visas and are earning money by running YouTube channels, which is a violation of the law. The petition also states that through their YouTube channels, they are misrepresenting sacred Buddhist sites and damaging the image of the religion, which goes against the teachings of Lord Sakyamuni Buddha. The petition continues by stating that these individuals are spreading fear, issuing threats and challenging law and order, thereby damaging India's international image and defiling the sanctity of the sacred Buddhist site of Bodh Gaya. The petition also mentions two previous incidents in which the same YouTuber mistreated other individuals in a similar fashion and no action was taken in those cases either. It states that such behavior is illegal and unacceptable. It has also harmed the global image of Vietnam and Vietnamese Buddhists. The letter concludes by urging the SHO of the Bodh Gaya police station to take appropriate action. At the end, it is stated that the letter is being submitted by the Vietnamese Buddhist community. It is dated June 1. Additionally, we have another letter written by the victim on May 30 and submitted to the Bodh Gaya police station on May 31, when they were again made to sit at the police station and had their passport taken by the police. Charlie also sent us several videos in which the accused YouTuber can be seen attacking people. At the time of writing this report, we spoke with Hang again. She said that no action has yet been taken on the petition submitted to the SSP of Gaya, nor have they received any communication from the police regarding the matter. We are gathering further information on what action is taken and will update you soon. Until then, stay connected with Indus News TV. Thanks for watching. I am Santosh Shakya. Namaskar.